hậu người ta.
Như vậy là đã làm xong rồi mọi người. Ở đây thì mình lên cho nó được cái phần đế nhôm này, hai cái bát trên này cũng nhôm này. Thì xe này mình còn có thể là thiết kế và làm thêm nhôm cho nó nữa, đó là cái phần này. Phần trước này và phần sau này thì làm nhôm được. Nếu mà trong clip sau mình có thời gian thì mình sẽ tiếp tục làm cho nó thêm, đó là cái phuộc giảm xóc này nhôm nha. Nhưng mà với cái phuộc giảm xóc nhôm thì mình gặp khá nhiều vấn đề với cái cù lẳng này, gọi là bi với này, mặt cầu bi á. Có vấn đề với cái này, mình chưa gia công được cái này mọi người, nên là mình hơi rắc rối, nên là mình sẽ đăng clip này trước ở khúc này vậy. Con này thì là rít nha, thay từ nhựa lên nhôm hết. Mình copy thiết kế và vẽ lại những cái mẫu có sẵn này. Đây, hai món này là nhựa, mình đẩy hai món này là nhôm, cái đế là nhựa, mình đẩy đế nhôm luôn và tự thiết kế hết nha. Trung Quốc nhái đồ thì bây giờ mình nhái đồ lại của Trung Quốc. Rồi giờ test thử cho mọi người con này chạy như thế nào nha.